Khoái rồi. Chạy đâu rồi? Right here. Yeah, she was like this tiny. Rồi, vô đây làm bãi hả? Yeah. Getting ready. Getting ready. Chị Miu cho Seth đi công viên chó nè. Lâu lắm ha, long time ha. Chú quýt không có. Cái bà này biết nó mà. Ừ. Rồi nó còn nhỏ. Đúng rồi, ơi được cưng là phải rồi, baby mà. Mấy em này già quá rồi. Hi boy or girl? Có làm bẹt rê cái bộ ghê, cái mồm to thật to. Rồi cái tụi nó friendly quá ha. Chó Việt Nam mà táp nhau tơi bời rồi đó. Chó mẹ phải cho nó đi mấy công viên để mà quen với mấy con chó kia từ nhỏ, cũng giống như con người vậy, tôi phải tiếp xúc với con người từ nhỏ. Nếu không mà nó sẽ giữ chứ nó. Chó Việt Nam mà sủa cắn tà le rồi đó. Bà con chó đó của bà đó hả? Con chó bự đó. Khoái chạy. Play around sướng không đó. Trời cưng chưa, có cơ hội được nhảy chơi khoái đúng rồi. Đó nó cứ vớt vô cái lỗ tai vậy, bởi vì Jet nó sợ nó đụng vô cái lỗ tai Honey á, nó đâu cho chơi nữa không. Ghê không, nhỏ nhỏ cũng dữ dằn chạy theo người ta ghê không. Bên kia là sân bóng. Ở đây free hay trả tiền? Con phải đóng tiền membership là 15 đồng. 15 đồng một tháng. Trời ơi, có đã ai canh đâu biết không? Member Có, nó nhỏ, có chứ. nhỏ màu xanh lá cây á. Ở đây đặc biệt là những người ra cho chó đi chơi vừa coi chó vừa hút thuốc. Kia cái công viên. Đấy.